các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh Vàng Vàng Channel. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu một cái bánh donut và một cái vẽ nha. Ok, chúng ta bắt đầu thôi. Let's go. Cái này có giá là 5k. Vẽ bậy vô. Màu đỏ. Năm k 15, bán rẻ lại 13. Có móc khóa này nha. Thôi video này kết thúc rồi. Nếu thích video hãy like, chia sẻ cho những bạn khác cùng coi và đừng quên nhấn nút đăng ký nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại.